บ่อยเธอน้ำกูđâu rồi cho anh xin lại mảnh đời âu khô thơ bài thơ em đợi em chờ năm năm mới khó bây giờ là đây anh Trí mai đình, mai đình. Anh Trí ơi kể từ nay anh không còn sợ cô đơn bên anh đêm chọn đời là săn sóc yêu thương buồn vui ở bên em anh sẽ về lại nguyên và làm thơ ca tụng trắng vàng chẳng có quên dân nặng tình thương chẳng còn ai thương tưởng nhưng là em đã thương anh nào ôi nhân tình thế thái là đây giờ bên ta chỉ còn có một mái đình người mà anh đã bỏ quên suốt quãng đời con gái nhớ chuỗi ngày còn ai anh cho em là hạnh phúc lắm rồi đó là niềm vui là cả một cuộc đời sau nhà nặng anh nguyện tôn thờ suốt cuộc đời anh. Anh Trí, hãy gọi tên anh là Hà Mạc Từ. Hà Mạc Từ. Ba tiếng đó như trận bão kinh hoàng vừa thôi qua biển chỉ đêm khó khăn vào lòng sa mạc làm sụp đổ tiêu tan những thành sách quý trầm mặc giữa điêu tàn rồi đấy còn lại nhớ đến tên hàng Mạc Từ để anh trở về sống lại với quê gần nửa đời người anh phiêu bạt xa phương anh đã bỏ quên đi tên mình trong ghi nhớ cái tên mà quen chẳng còn xa lạ vì đã in sâu trong mới đừng em đang hờn trách anh đâu phải không phải mà anh đã tệ bạc với em suốt quãng đời người con gái Thank you.
cái tên của mẹ cha anh không bờ ngỡ lúc qua đi. Một bài thơ còn đông lại để lại trong lòng một cô gái lúc lìa quê. Tôi xin thời anh dâng hết cho người ta, giờ tàn phế xin nhận về làm bao giờ. Chẳng chẳng còn ai đến đây mà dành giật, chẳng lẽ đời em mãi chịu thiệt một niềm vui nhỏ nhòa. Mai Đình ơi, em đừng nói gì thêm nữa, đầy đủ lắm rồi nghĩa cuộc tao mở hôm nay. Hàng Mạc Tử chỉ là một quốc dân mà người đời đã quên đi khi buồn thơ đã cạn. Anh vẫn còn tâm huyết ca tụng những dòng chẳng xa. Khi anh đã là quê nhân, giờ nghiệp sống tận nguyện. Bất diệt là cái tên hiển trọng chí của anh, cái tên anh đã bỏ quên đêm đêm vào hồn chính cất giờ. Ngày xưa em đã khi em chờ tâm sơn, bây giờ anh nói tiếng yêu em.